một lòng đau. Ba năm ví biết anh còn nhớ, em đã cầm lời có nói đâu. Đã lỡ thôi rồi chuyện biệt càng thấy lụy từng khi, trách ai mang cánh ti hôn ấy mà viết tình em được ích gì. Chỉ có ba người đã đọc riêng bài thơ đan áo của chồng em. Bài thơ đan áo nay giao bán cho khắp người đời thóc mạch xem. Là giết đời nhau đây dàn hoa máu tiếng mưa rung dần anh em viết dòng dư lệ là chút dư hương điều cuối cùng. Từ đây anh hãy bán thơ anh, còn để yên tôi với một mình. Những cánh hoa lòng hư đã ghét thì đem mà đổi lấy hư vinh. Ngang trái đời hoa đã thờ thần hồn eo hẹp đi nhớ người không muốn nhớ lời. Tôi oán hờn anh mỗi phút giây, tôi run sợ viết bởi rồi đây nếu không yên được thì tôi chết. Đêm hỏi làm sao tôi thế này. Năm lại năm qua cứ muốn yên mà phương ngoài gió chẳng làm quên. Và người vỡ lỡ duyên thầm kín lại chính là anh của em. Tôi biết làm sao được hỡi trời, giận anh không nở nhớ không thôi. Mưa buồn mưa hắt trong lòng ướt, sợ quá đi anh có một nhà.